Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 163, ngay khi Đế Thiên trọng thương và bỏ chạy về phía tinh đấu Đại Xâm Lâm thì ngay lập tức đám người Trung Ly Ô cũng đuổi theo. Tuy nhiên, hành động này chẳng khác nào tự tìm cửa tử. Có lẽ do hoạt động ở Tà Ma Xâm Lâm quá lâu, gã đã quên mất rằng tinh đấu Đại Xâm Lâm vẫn còn những vị siêu cấp hung thú đáng sợ khác đang ẩn cư. Chưa cần nhắc đến Vạn Yêu Vương hay Bích Cơ, chỉ riêng một mình hùng quân xuất thủ cũng đủ khiến nhóm Tả Hồn Sư phải nếm trái đắng. Còn ở xa, nhìn cuộc chiến vừa kết thúc, Hoắc Vũ Hạo lẩm bẩm nói: tuy oán khí từ huyết hải oán linh mâu cực kỳ đáng sợ, một khi trúng đòn sẽ điên cuồng tàn phá cơ thể đối thủ cho đến khi nuốt chửng hoàn toàn, nhưng luồng hồn lực mới sinh ra từ sự dung hợp âm dương hỗ bổ của Đế Thiên lại có khả năng kháng cự cực mạnh đối với mọi nguồn năng lượng ngoại lai. Với tu vi thâm hậu tích lũy vạn năm, việc hóa giải oán khí đối với Đế Thiên chỉ là vấn đề thời gian. Nhóm Tả Hồn Sư dám ngang nhiên phạm vào thánh địa tinh đấu, nhận một kết cục vô cùng bi thảm. Lời vừa nói ra thì cũng lúc đó, ở trong tinh đấu Đại Xâm Lâm, sau một cuộc chiến chớp nhoáng chẳng dấu vết, nhóm Tả Hồn Sư của Thánh Linh Giáo đã phải gánh chịu tổn thất nặng nề với tỷ lệ tử vong vượt quá 40%, ôm hận rút lui khỏi tinh đấu Đại Xâm Lâm. Cùng lúc đó ở tại doanh trại, sau Hoắc Vũ Hạo đã thành thục nắm giữ một phần không gian chi lực. Nhờ đó, hắn dễ dàng lẻn vào doanh trại của đại quân Nhật Nguyệt và bí mật đưa Quất Tử vào bán vị diện vong linh. Cuộc trò chuyện giữa hai người tập trung vào 3 trọng điểm chính. Thứ nhất, Hoắc Vũ Hạo dọa sẽ giam giữ Quất Tử trong bán vị diện vong linh nhằm ngăn chặn đế quốc Nhật Nguyệt tiến đánh Học viện Sử Lai Khắc. Tuy nhiên, Quất Tử liền dội một gáo nước lạnh khi khẳng định rằng dù cô có mất tích thì Từ Thiên Nhiên và Trung Ly Ô vẫn hoàn toàn đủ sức chỉ huy đại quân. Thậm chí, nếu không còn cô kiềm chế, Trung Ly Ô chắc chắn sẽ bằng mọi giá hủy diệt Sử Lai Khắc. Với sức mạnh hồn đạo khí áp đảo từng được Nhật Nguyệt sử dụng để tấn công Đế Thiên, Học viện Sử Lai Khắc ở thời điểm hiện tại rất khó lòng chống đỡ trước hàng triệu đại quân. Thứ hai, Quất Tử chủ động đưa ra một đề nghị hợp tác, chỉ cần Vũ Hạo giúp cô diệt trừ Từ Thiên Nhiên, cô hứa sẽ hoãn phát động chiến tranh trong vòng 10 năm. Đồng thời, Quất Tử còn tiết lộ một bí mật vô cùng chấn động, Từ Vân Hạo thực chất không phải là con ruột của Từ Thiên Nhiên. Thứ ba, để thể hiện sự chân thành của mình, Quất Tử đã tiết lộ mục tiêu tấn công thực sự lần này của đế quốc Nhật Nguyệt không phải là Học viện Sử Lai Khắc mà chính là đế quốc Đấu Linh. Thời điểm chia tay, Quất Tử đã tha thiết yêu cầu Hoắc Vũ Hạo có thể ôm ta một cái không. Dù Vũ Hạo có phần ngập ngừng nhưng vẫn trao cho cô một cái ôm nhẹ. Chính cái ôm này về sau đã khiến Đường Vũ Đồng ngửi thấy mùi hương lạ trên người anh và lập tức tỏ thái độ ghen tuông. Cùng lúc đó ở tại doanh trại, sau khi nhận thức được mức độ nghiêm trọng của tình hình chiến sự hiện tại, phe Sử Lai Khắc đồng thanh hạ quyết tâm phải ngăn bọn chúng xuất quân cứu viện. Mặc dù có người lo lắng hỏi liệu Quất Tử có đưa cho huynh thông tin giả không, nhưng sau khi trực tiếp nghe chính miệng Quất Tử xác nhận mục tiêu thật sự là Đấu Linh, Hoắc Vũ Hạo vẫn quyết định hành động. Anh lập tức dẫn theo đội ngũ gồm 6 người, Đường Vũ Đồng, từ Tam Thạch sang Nam Nam, Quý Tuyệt Trần, Diệp Cốt Y và Nam Thu Thu cấp tốc lên đường cứu viện. Trước đó, trong thời gian bế quan, Vũ Hạo từng nhờ Vũ Đồng nhắn với phía Đấu Linh rằng đừng dồn toàn bộ lực lượng tinh anh sang viện trợ cho Sử Lai Khắc. Mặc dù vậy, giới thượng tầng của Đấu Linh đã không lắng nghe lời cảnh báo này, mà minh chứng rõ nhất chính là việc Thiên Dương Đấu La vẫn dẫn đại quân đi tiếp viện cho Sử Lai Khắc. Khi nhóm của Hoắc Vũ Hạo dốc sức tới được Hoàng thành Đấu Linh thì mọi chuyện đã quá muộn. Hoàng cung Đấu Linh lúc này đã bị biến thành một hố sâu khổng lồ, rộng tới 300 mét. Toàn bộ các công trình kiến trúc xung quanh đều bị san bằng thành tro bụi và toàn bộ lực lượng hoàng thất đã bị tàn sát, không còn một ai sống sót. Đế quốc Đấu Linh coi như đã hoàn toàn danh tàn lực kiệt. Cùng thời điểm này, thân thế thực sự của Từ Tam Thạch cũng chính thức được hé lộ. Mẹ của anh chính là công chúa Tuyết Lăng, một thành viên thuộc hoàng thất Đấu Linh, và vị hoàng đế Đấu Linh vừa bị tàn sát dã man trong thảm kịch ấy chính là người cậu ruột của anh. Khi Hoắc Vũ Hạo cùng đồng đội đặt chân đến kinh thành Đấu Linh, những kẻ thủ phạm hủy diệt hoàng cung vẫn chưa hề rời đi. Lực lượng do Quất Tử phái tới là 2 đoàn hồn đạo sư cấp thú vương khét tiếng, Tào Quân và Hoàng Long. 2 vị đoàn trưởng là Hạ Nhân Thần và Từ Thiên Nhiên đều là những hồn đạo sư cấp 9 hàng đầu, cùng với đó là sự hỗ trợ của hàng trăm hồn đạo sư cao cấp đi cùng. Nhìn thấy cảnh tượng tang thương và sự tàn bạo của kẻ thù, Hoắc Vũ Hạo phẫn nộ, thề lớn quát: ta sẽ khiến đám hồn đạo sư này có đến mà không có về. Tuy nhiên, trước tình thế lực lượng chênh lệch và cục diện đã rồi, anh cũng đành ngậm ngùi chua xát. Không thể tiếp tục liều mạng nữa, ta vẫn đến muộn mất rồi. Đứng trước lực lượng địch hùng hậu, Hoắc Vũ Hạo đã nhanh trí nghĩ ra một kế sách một mũi tên trúng 2 đích. Anh quyết định sử dụng vong linh ma pháp để tiêu diệt đại quân Nhật Nguyệt, khiến toàn quân còn lại lầm tưởng rằng đây là một đợt tập kích bất ngờ của phe Tào Hồn Sư. Đặc biệt, anh cố tình tha cho đoàn trưởng Hạ Nhân Thần một đường sống để hắn chạy thoát trở về báo tin. Chiêu thức ly gián cao tay này đã gieo rắc mầm mống nghi kỵ vô cùng sâu sắc giữa Thánh Linh Giáo và đế quốc Nhật Nguyệt, đồng thời đặt nền móng vững chắc khiến hai phe phái này hoàn toàn trở mặt và đối đầu lẫn nhau trong tương lai. Vậy thì tiếp theo, trận chiến sẽ còn gay cấn đến mức nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Tập 264 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!